Bố mẹ làm thế này không công bằng. Chị lại có chuyện gì nữa thế hả mẹ? Lão nhị tự mình chia đi một nửa. Như thế chẳng phải là quá bất công sao? Vương Hoa không thể ngờ tới đứa con dâu cả vốn luôn hiền lành thật thà, lại dám cả gan bật lại bà ta. Bà ta tức đến mức trợn mắt nhìn con dâu cả. Tôi cứ tưởng chị là người biết an phận. Mấy ngày nay đi gần gũi với con gái tư bản, chị cũng học theo cái thói tính toán của nó rồi hả? Mẹ nói năng khó nghe quá đấy. Trần Phương còn chưa kịp nói gì mà. Con cũng thấy chia như vậy không công bằng. Mẹ xem con vẫn chưa phân ra với bố mẹ, nhưng thực tế là hai nhà chúng ta đang ở chung. Hai nhà chúng ta gộp lại chỉ lấy một nửa, mà nhà lão nhị lại được chia riêng hẳn một nửa. Hai nhà cái gì chứ? Chúng ta không phải là người một nhà sao? Chẳng lẽ anh cũng muốn phân ra với hai thân già này? Lão đại, anh làm anh cả chẳng phải nên giúp đỡ em trai sao? Sao lại còn đi đòi đồ của em mình? Em trai anh đã phải ra nhà cũ ở rồi. Anh cũng không biết sót em à? Anh em ruột thì càng phải sòng phẳng. Bố mẹ, chúng ta nói trước thế này đi. Sau này tụi con nộp cho bố mẹ bao nhiêu điểm công thì lão nhị cũng phải nộp bấy nhiêu. Phụng dưỡng bố mẹ là nghĩa vụ, không thể cứ một mực ăn bám mãi được. Anh cả, anh nói thế là có ý gì? Em ăn bám hồi nào chứ? Bố mẹ thương con cái tụi em còn nhỏ, nên mới không đòi điểm công của tụi em thôi. Con của tôi cũng mới chỉ có 11, 12 tuổi. Bộ chúng nó không nhỏ chắc. Chúng nó cũng vẫn chỉ là trẻ con thôi. Từ khi con tôi sinh ra đến giờ, vợ chồng tôi vẫn luôn nộp điểm công cho bố mẹ, chưa từng ngừng nghỉ một ngày nào. Ngay cả khi em dâu đang mang thai, điểm công cũng đều phải giao hết cho bố mẹ. Hôm nay chú ba cũng nộp hết sạch cho bố mẹ. Tại sao chú lại có thể ngoại lệ được chứ? Người hiền nhẫn nhịn thường khiến người ta tưởng dễ bắt nạt. Nhưng một khi người hiền đã bắt đầu tính toán, thì còn sâu cay hơn cả những kẻ tinh danh. Tô Anh bế con trai ngồi ở cửa xem kịch hay. Trước đây nhờ có tiền trợ cấp của chú ba nuôi cả nhà này, nên ai chịu thiệt chút cũng không sao. Vì suy cho cùng ai cũng được hưởng lợi. Giờ tiền trợ cấp giảm đi một nửa, ai cũng sợ mình bị thiệt. Bộ mặt thật của cả gia đình bắt đầu lộ ra. Đến cả đứa con cả vốn luôn hiểu chuyện cũng thay đổi. Anh cả, anh làm chúng tôi thất vọng quá. Anh cả, anh là anh lớn trong nhà, mà nỡ lòng nào đi tị nạnh với em trai sao? Con nhà nó sức khỏe yếu, chia cho nó nhiều hơn chút thì đã sao? Cuối cùng, cha Giang vẫn chẳng thèm để tâm đến ý kiến phản đối của con trai cả, cố chấp chia một nửa lương thực cho con trai thứ hai. Anh cả hoàn toàn nguội lạnh lòng tin. Anh ấy cũng chẳng buồn lại giúp một tay. Chỉ có hai ông bà già tiễn con thứ sang nhà cũ. Sao tôi lại đẻ ra đứa vô lương tâm thế này? Đến giúp một tay cũng không biết đường. Chị dâu, trong thời gian em ở cữ, chị có thể giúp em nấu cơm ở cữ được không? Yên tâm, em không để chị làm không công đâu. Gạo mì của em ở đây chị cứ tùy ý sử dụng, coi như đó là tiền công của em. Số gạo mì cô được chia chắc chắn ăn không hết trong thời gian ở cữ. Đợi sau khi hết tháng ở cữ, cô sẽ bắt đầu kế hoạch kiếm tiền. Lúc đó không lo thiếu miếng ăn. Thế thì ngại quá, chăm sóc em vốn là việc chị dâu nên làm mà. Chẳng có gì là nên hay không đâu chị. Chị là chị dâu, chứ chị đâu có nợ em. Chăm sóc em không phải là nghĩa vụ của chị. Em không thể để chị làm không công được. Chị cũng đừng lo em sẽ nghèo đi. Tiền trợ cấp của ba sắc nhỏ sau này đều do em giữ. Thấy Trần Phương đồng ý, Tô Anh mới thở phào nhẹ nhõm. Đang lúc ở cữ cô không tiện đi lại nhiều. Hiện giờ người cô có thể trông cậy chỉ có chị dâu thôi, nên cho chút lợi lộc là điều cần thiết. Em dâu, vậy em nghỉ ngơi đi. Chị đi nấu cơm đây. Lát nữa xong chị bưng sang cho. Con trai, mẹ phải đặt tên cho con thôi. Nên đặt là gì đây nhỉ? Hôm nay trước khi đi, tổ trưởng có nhắc nhở rằng đứa trẻ cần phải làm hộ khẩu rồi. Bảo cô mau chóng đặt cho nó một cái tên. Kiếp trước con bị Kim Phượng cháo đi, chẳng có tên chính thức, cứ gọi là nhị cẩu. Cái tên đó đã gọi suốt 10 mấy năm, cho đến tận lúc bị Kim Phượng đánh cho đăng xuất. Nghĩ đến đây, tim cô lại đau nhói khôn cùng. Cô từng muốn con mang họ của mình, nhưng hiện tại cô vẫn còn ở nhà họ Giang. Ở trong thôn, nếu con cái theo họ mẹ thì sẽ bị coi là phá vỡ quy tắc. Hơn nữa cô còn phải nhận tiền trợ cấp của Giang Kế Nghiêm, nên hiện giờ con chỉ có thể mang họ Giang. Cô suy nghĩ một hồi, trong lòng đã nảy ra một cái tên, hay là gọi là Giang Tâm đi. Một cuộc đời mới, một khởi đầu mới. Tô Anh lấy ra một chiếc áo bông cũ từ trong bọc, xé đường chỉ khâu của chiếc áo ra. Bên trong của nhiên giấu hơn 10 món trang sức. Trong đó có vòng tay ngọc, có cả dây chuyền và bông tai. Nhưng món trang sức vàng lấp lánh, trông cực kỳ nổi bật trong căn phòng nhỏ này. Đúng là lạc đà gầy dẫu sao vẫn lớn hơn ngựa. Dù sao cô cũng là đại tiểu thư nhà tư bản giàu có, lẽ nào lại không có chút tích lũy nào sao? Chỉ là nếu không đến mức vạn bất đắc dĩ thì cô sẽ không bao giờ lấy chúng ra. Trọng sinh một kiếp, cô nắm rõ mọi tình thế trong lòng bàn tay. Chưa đầy 2 năm nữa, nhà nước sẽ bãi bỏ việc phân chia thành phần. Gia đình cô cũng có thể được minh oan rồi. Kiếp trước sau khi được minh oan, cô vẫn ở lại nhà họ Giang, nhưng kiếp này cô đã thông suốt rồi.
cô sẽ không ở lại nhà họ Giang nữa. Đợi sau khi được minh oan, cô sẽ lập tức ly hôn với Giang Kế Nghiêm, rồi dắt con trai rời đi, tranh thủ lúc con đang ngủ say. Tô Anh cất đống bảo vật này vào không gian. Bây giờ nơi an toàn nhất chính là không gian. Cô cũng tiện tay mang công cụ và hạt giống vào trong không gian. Cô định sẽ khai hoang trồng trọt trong đó. Đất trong không gian nhìn qua rất màu mỡ. Đất trong làng so với chỗ này đúng là không cùng đẳng cấp. Cô cũng không phân biệt được đây là hạt giống rau gì. Cứ gieo xuống trước rồi tính sau. 2 con gà lấy được chỗ chuyên gia cũng được đưa vào không gian để nuôi. Đây là gà mái già đang lứa đẻ trứng. Cô không xử lý nó để nấu canh, mà giữ lại để lấy trứng. Đợi gà mái ấp nở gà con rồi mới dùng linh tiền nuôi dưỡng. Như vậy giá trị dinh dưỡng của thịt gà sẽ cao hơn. Cô thầm nghĩ lát nữa phải nhờ chị Trần Phương mua giúp ít hạt giống, để tận dụng hết đất trong không gian. Gia cầm cũng phải nuôi thêm một ít nữa. Gieo hạt xong cô lại xách một thùng linh tuyển ra tưới. Chỗ nước còn lại thì dùng để cho gà uống. Bận rộn một hồi, cô cảm thấy đau lưng mỏi gối. Cơ thể này vẫn còn quá yếu, muốn phục hồi lại cũng không thể nhanh như vậy được. Mới làm có bấy nhiêu việc mà đã thở không ra hơi rồi. Cô dừng tay đi lấy chút nước suối giải khát. Sau khi uống nước linh tuyền, cơ thể mới coi như hồi phục lại một chút. Bước ra khỏi không gian, con trai đã tỉnh giấc từ lúc nào không hay. Con khốn kia đâu rồi? Mày cút ra đây cho tao. To gan là mời dám đuổi con gái tao đi. Mày tính là cái thớ gì chứ? Sao chẳng thấy bóng dáng ai thế này? Người đâu rồi? Mau vào từng phòng mà tìm. Hôm nay là ngày họp chợ, vừa hay đúng vào ngày nghỉ của công xã nên không phải đi làm. Trần Phương sau khi tiễn con gái đi học, đã cầm theo danh sách đồ cần mua mà Tô Anh đưa, kéo theo lão đại đi chợ phiên rồi. Vợ chồng già Vương Hoa mấy ngày nay cứ hễ rảnh rỗi là lại chạy sang nhà Láo Nhị. Trong nhà chỉ còn lại mỗi Tô Anh và con trai. Bên ngoài có người đang cố mở cửa, sau đó lại gõ cửa dồn dập. Hân Hân đang ngủ say bị làm cho giật mình. Tô Anh muốn lờ đi cũng không được nữa rồi. Cô vỗ về lồng ngực nhỏ của đứa trẻ, xác nhận đứa trẻ đã ngủ lại, mới bước tới mở cửa. Mẹ ơi, trong này có người này. Nó không chịu mở cửa. Cánh cửa bỗng nhiên mở toang từ bên trong. Kim Cường còn chưa kịp phản ứng gì, ngay ngực lính chọn một cú đá. Hắn văng ngược cả người ra ngoài. Cha nó ơi, con trai ơi. Kẻ bị đá tên là Kim Cường, là anh trai của Kim Phượng. 2 người phụ nữ còn lại là mẹ Kim Phượng, bà già họ Kim và chị dâu của Kim Phượng. 3 người bọn họ nghênh ngang trong nhà họ Giang, muốn làm sập luôn cái nóc nhà này rồi. Ai cho các người vào đây? Tự tiện xông vào nhà dân, muốn đi bóc lịch phải không? Còn anh nữa, một gã đàn ông lại xông vào phòng sản phụ. Anh có còn biết nhục không hả? Em gái tao chẳng bảo con mụ này là của Hồng Mềm sao? Dễ nắn bóp, dễ bắt nạt lắm mà. Chắc chắn là lúc nãy tao không chú ý, nên mới bị cô ta đánh lén. Cô chính là cái hạng tư sản đó hả? Chính cô là người đã đuổi em gái tôi đi đúng không? Thật không nhìn ra đấy. Sao lòng dạ cô lại đen tối thế hả? Con gái tôi ở nhà họ Giang thì liên quan gì đến cô? Bà thông gia đâu rồi? Hôm nay phải cho tôi một công đạo. Ồn ào cái gì mà ồn? Nhà này tôi làm chủ, tôi đuổi nó đi đấy, thì sao nào? Không ngờ Kim Phượng lại về nhà mẹ đẻ cầu cứu. Nhà ngoại Kim Phượng cũng không xa, ngay ở thôn bên cạnh thôi. Nhà họ Kim nổi tiếng là hống hách, vì anh trai Kim Phượng trước đây là côn đồ. Trong thôn chẳng ai dám đụng vào hắn, nên đám đàn bà nhà họ Kim cũng cực kỳ kiêu ngạo. Nhà họ Giang dựa vào cái gì mà để cô làm chủ? Năm đó cô dùng mưu kế gì để gả cho lão Tam? Cần tôi nhắc lại một lần không? Ép lão Tam hơn 1 năm không dám về nhà. Tôi đã nói cô là hạng người không yên phận mà. Chứng tỏ mắt nhìn của tôi rất chuẩn. Đúng đấy mẹ. Nghe nói đám người thành phố chuyên học cách quyến rũ đàn ông. Năm đó cô ta mặt dày đòi gả cho lão Tam, làm đối tượng xem mắt của lão Tam tức đến bỏ đi. Quả nhiên là có chút thủ đoạn đấy. Vừa sinh con trai xong đã đuổi Kim Phượng nhà tôi đi. Nghe nói là có tổ trưởng chống lưng. Chắc là tổ trưởng cũng bị cô ta quyến rũ rồi chứ gì. Cầm cái mồm thối của cô lại. Nhà ai để sổng chuồng gà thế này? Để cô ta ăn vụng phân gà nhà người khác rồi à? Cái miệng thối quá đi mất. Đừng tưởng tôi không dám tác động vật lý lên phụ nữ. Mau xin lỗi vợ tao ngay. Sau đó thu dọn đồ đạc, dắt theo con của mày cút ngay khỏi cái nhà này cho tao. Tôi không biết 2 chữ xin lỗi viết như thế nào. Hay là anh làm mẫu trước đi. À, xem ra cô cũng ngông cuồng lắm. Con trai, cho nó biết tay đi. Đối phó với mấy hạng cứng đầu này, cứ phải dùng biện pháp mạnh thôi. Đừng trách tao ra tay với phụ nữ. Tô Anh uống linh tuyển liên tục mấy ngày, không chỉ khôi phục lại tinh thần như trước, mà sức lực còn tăng lên đáng kể. Cô ấy cũng không biết thực lực hiện tại thế nào, sẵn tiện thử nghiệm trên người tên Kim Cường này. Coi như hắn cũng có phúc phần rồi. Bà dám tác động vật lý con trai tôi? Chẳng mấy chốc, gia đình 3 người lúc nãy còn diễu võ dương ngoài.
Giờ mặt mày ai nấy đều bầm dập, đều bị Tô Anh đánh cho ngoan ngoãn. Tiếng động trong sân thu hút người qua đường. Kia không phải mẹ của Kim Phượng sao? Đang làm cái gì vậy kìa? Nhà Kim Phượng đâu có ở đây nữa. Bà già họ Kim định vừa ăn cướp vừa la làng. Người phụ nữ này đánh gãy tay con trai tôi rồi. Đánh nát cả mặt con dâu tôi rồi đây này. Vương Hoa đâu? Mau gọi bà ta ra đây, để xem bà ta cưới lại con dâu tốt lành gì về. Mọi người nghe vậy đều không tin. Tô Anh trước giờ luôn an phận thủ thường, chưa bao giờ tranh chấp với ai. Nói cô ấy đánh người đến mức gãy xương. Làm sao có thể chứ? Nhìn vóc dáng của cô ấy mà xem, không đời nào đánh nổi tên Kim Cường to xác đó. Mọi người nhìn bộ dạng thê thảm của Kim Cường, trong lòng thầm vui sướng. Ai bảo Kim Phượng cứ hay dựa dẫm vào anh trai, có chút quan hệ với giới giang hồ mà diêu võ dương ngoài khắp làng chứ. Bà thông gia à? Mọi người đang đùa tôi đấy à? Tô Anh gầy gò thế này, đến con kiến chắc còn không nỡ dẫm. Sao có thể đánh thắng được mấy người to khỏe nhà họ Kim chứ? Bà Vũ là em dâu của ông nội Giang. Đến giờ, trong thế hệ đó cũng chỉ còn mỗi bà là còn tại thế. Bà cũng là một trong số ít người thực sự quan tâm đến Tô Anh.